chào các em, thì hôm nay chúng ta đi đến cái phần thứ ba, đó là phân biệt các loại liên kết dựa vào độ âm điện. Thì hôm trước chúng ta đã xét về cái liên kết đơn, đôi, ba và cái liên kết sigma, viết được một số công thức Lewis cơ bản rồi. Hôm nay chúng ta đi qua một phần thứ ba, đó là phân biệt các loại liên kết hóa học dựa vào độ âm điện. Rồi chúng ta đi vào cái chủ đề chính. Chúng ta phân biệt liên kết cộng hóa trị có cực và liên kết cộng hóa trị không phân cực. Như vậy liên kết cộng hóa trị không phân cực là gì? Thì ví dụ như em thấy ở ngoài cuộc sống mình á, trên cái cán cân á, thì chúng ta cân hai cái khối lượng như nhau thì cái cân nó đều, thì nó không lệch về phía nào hết, thì người ta gọi là không phân cực. Thì ở đây cái liên kết cũng vậy. Liên kết không phân cực là liên kết mà cặp electron dùng chung nó không lệch về phía nào. Như vậy liên kết cộng hóa trị không phân cực là liên kết cộng hóa trị, trong đó cặp electron dùng chung là không lệch về phía của nguyên tử nào hết. Ví dụ như là cái oxy dành thì nó tạo bởi một nguyên tố oxy thôi. Như vậy là cái oxy dành này nó bởi một nguyên tố oxy, cho nên nó cặp electron dùng chung này nó không lệch về phía nguyên tử nào hết. Đó. Như vậy chúng ta học hôm trước rồi, đây chính là cái công thức electron của nguyên tử của nguyên tố oxy. Đó. Đây là công thức Lewis, và đây là cái công thức cấu tạo khi chúng ta bỏ cái electron riêng ra, và đây là công thức phân tử. Ví dụ thứ hai là hai cái nguyên tử nitrogen cũng vậy luôn. Cái oxygen ở trên thì chúng ta cũng thấy không phân cực, dưới này cái nitrogen cũng vậy. Nó cặp electron dùng chung này nó không lệch về phía nào hết, thì đây chính là liên kết cộng hóa trị không phân cực. Các nguyên tử của nguyên tố khác cũng vậy. Như vậy chúng ta thấy là cái electron dùng chung không lệch về phía nào, thì đây chính là liên kết cộng hóa trị không phân cực. Các em lưu ý giùm ha. Như vậy những cái nguyên tử giống nhau hoặc những chữ có khả năng đối xứng thì khả năng nó không phân cực rất là cao. Và đặc biệt những nguyên tử nó đối xứng thế này, có nghĩa là giống nhau, thì đa phần nó là liên kết cộng hóa trị không phân cực. Rồi thế nào là liên kết cộng hóa trị phân cực? Thì chúng ta mới nãy chúng ta là xét liên kết cộng hóa trị không phân cực là cặp electron dùng chung nó không lệch về phía nào. Thì bây giờ chúng ta xét cộng hóa trị phân cực, có nghĩa là có sự lệch electron. Đó. Ví dụ như cán cân một bên đây, một bên là chú mèo đi, một bên là chú voi. Thì ở đây các em thấy là cái liên kết cộng hóa trị này nó sẽ lệch về phía chú voi, có nghĩa là electron nó sẽ nghiêng về phía nguyên tử của nguyên tố có độ âm điện lớn hơn. Đó. Này ví dụ thế này. Ví dụ như nước này chúng ta thấy là nó tạo bởi cái oxygen và hydrogen. Thì oxygen và hydrogen nó phân cực do độ âm điện của oxygen nó lớn hơn độ âm điện của cái hydrogen. Nó làm cho phân tử nước này có sự phân cực. Như vậy đây chính là liên kết cộng hóa trị có cực. Cặp electron dùng chung lúc này nó lệch về phía oxygen nhiều hơn. Tương tự cho tất cả các phân tử khác cũng vậy. Ví dụ như là hydrogen chloride này cũng vậy. Các em thấy là cái electron dùng chung nó lệch về phía nguyên tử chlorine nhiều hơn. Các nguyên tử của nguyên tố khác cũng vậy. Như vậy đúc kết một điều chỗ này, liên kết cộng hóa trị phân cực thì các em thấy nó sẽ là tạo bởi hai nhiều nguyên tố phi kim mà có cái sự chênh lệch về độ âm điện với nhau, thì tạo nên liên kết cộng hóa trị phân cực. Một số trường hợp riêng thì chúng ta xét sau nhé. Ở đây chúng ta chỉ xét trường hợp chúng ta quy luật chung thôi.
Rồi chúng ta qua phần tiếp theo, đó là phân biệt các loại liên kết cộng hóa trị và liên kết ion theo độ âm điện. Như vậy chúng ta sẽ dựa vào cái độ âm điện của các nguyên tố để chúng ta dự đoán. Thứ nhất là các em lưu ý dùm, nếu hiệu độ âm điện của hai nguyên tố mà nó nằm trong khoảng 0 đến 0.4, đây chính là loại liên kết cộng hóa trị không phân cực. Như vậy nếu mà hai cái nguyên tử của nguyên tố nó giống nhau thì các em thấy nó sẽ bằng 0, lúc này là liên kết cộng hóa trị không phân cực. Còn nếu như cái hiệu độ âm điện này nó nằm trong khoảng 0.4 đến 1.7 thì chúng ta có là liên kết cộng hóa trị phân cực. Còn lớn hơn 1.7 thì đây chính là liên kết ái ảnh. Đấy, là chúng ta xem một số ví dụ phía sau. Rồi tôi ví dụ thứ nhất, đó là cái phân tử hydrogen chloride này, thì cái hiệu độ âm điện của chlorine là 3.16, chúng ta trừ đi của hydrogen là 2.2 thì nó ra được là 0.96, thì nó nằm trong khoảng 0.4 đến 1.7, thì lúc này nó là liên kết cộng hóa trị phân cực. Tương tự cho ammonia cũng vậy, NH3 thì lúc này là 3,04 là của nitrogen, chúng ta trừ đi của hydrogen là 0,84, cũng nằm trong khoảng 0.4 đến 1.7. CH4 thì các em thấy nó sẽ là 0.35 hiệu độ âm điện của carbon và hydrogen, thì lúc này nó ra được là 0.0 đến 0.4. Như vậy đây là liên kết cộng hóa trị không phân cực. Magnesium oxide cũng vậy, thì lúc này chúng ta tính ra 2,13 lớn 1.7, như vậy nó là liên kết ái ảnh. K2O chúng ta tính ra được là 2.62, thì đây chính là lớn 1.7, đó là liên kết ái ảnh. Rồi, nhưng đặc biệt em thấy cái trường hợp AlCl3, đó là aluminum chloride này, thì nó có cái độ âm điện chênh lệch nhau là 1.55, như vậy nó sẽ bé hơn 1.7, lớn hơn 0.4. Như vậy đây chính là liên kết, đáng lẽ ra đây chính là liên kết liên kết ái ảnh, nhưng em thấy độ âm điện chênh lệch của nó là ra 1,55, như vậy nó chính là liên kết cộng hóa trị phân cực. Điều này lý giải tại sao mà cái AlCl3 này chúng ta học lớp 12, chúng ta đáng lẽ cắt kim loại từ giải trước nhôm, từ nhôm trở về trước là chúng ta điện phân nóng chảy muối chlorine của nó, nhưng chúng ta không dùng AlCl3 được, lý do nó là liên kết cộng hóa trị phân cực. Cho nên khi mà ở nhiệt độ cao nó sẽ thăng hoa luôn, nó sẽ bay luôn ra ngoài, nó không giống như các nguyên tố khác. Cho nên người ta dùng điện phân nóng chảy Al2O3, mặc dù nó chi phí nó đắt đỏ hơn, nhưng người ta bắt buộc người ta phải dùng để điều chế cái aluminum này. Rồi, tương tự cho nước cũng vậy, chúng ta tính cái Kapla của nước, xin lỗi chi, cái này chi chứ không phải Kapla nha, chúng ta tính delta chi thì lúc này nó là 3,44 trừ 2.2, thì chỗ này ra được là 1,24, thì chúng ta đây chính là liên kết 1,24 và nằm trong khoảng 0.4 đến 1.7, như vậy là liên kết cộng hóa trị phân cực. Rồi chúng ta đi qua phần ví dụ thứ nhất, hợp chất nào sau đây có liên kết cộng hóa trị không phân cực? Thì chúng ta hết sức lưu ý thế này, đối với những hợp chất mà nó chứa kim loại và phi kim thì chúng ta dự đoán nó chính là liên kết ái ảnh, trừ một số trường hợp riêng ra, ví dụ là CL3 nãy đó, còn lại là đa phần nó là liên kết ái ảnh. Đây cũng vậy, đây nó là liên kết cộng hóa trị lý do tạo bởi phi kim, nhưng mà nó chênh lệch độ âm điện với nhau thì người ta gọi là liên kết cộng hóa trị có cực. Bên này cũng vậy luôn. Như vậy chúng ta chỉ có một cái nguyên
một cái phân tử duy nhất, đó là N2 nitrogen. Như vậy nitrogen nó cặp electron dùng chung này nó không lệch về phía nguyên tử đâu hết, thì nó chính là liên kết cộng hóa trị không phân cực, có nghĩa là không lệch, không cực có nghĩa là không lệch về hướng nào hết, người ta gọi là không phân cực. Như vậy chúng ta chọn đáp án là câu D. Rồi chúng ta đi qua ví dụ thứ hai, đó là cho độ âm điện có các nguyên tố sau. Thứ nhất là fluorine, 2 oxygen, 3 là carbon, 4 hydrogen, 5 là potassium. Hợp chất nào sau đây là hợp chất ion? Thì các em biết là nếu mà các em nhìn theo dự đoán á, thì chúng ta tạo bởi kim loại phi kim thì chắc chắn là câu A rồi. Đó, nhưng mà để kỹ hơn chút xíu nữa thì chúng ta tính cái delta G ra. Đó. Cái delta G của nó là lấy chênh lệch độ âm điện là carbon là 2.55, hydrogen là 2.2, em tính là 0.35. Như vậy nó là liên kết cộng hóa trị không phân cực. Tương tự cho phân tử nước, chúng ta tính ra là 1,24, thì nó nằm trong khoảng 0.4 đến 1.7. Như vậy nó là cộng hóa trị phân cực. CO2 tương tự là 0,89, là 0.4 đến 1.7. Như vậy là cộng hóa trị phân cực. Như vậy chỉ có Kf là chúng ta tính ra là 3.16, rất là keo luôn. Như vậy đây là hợp chất ion hay là gọi là ái ảnh. Chương trình mới mình là ái ảnh. Như vậy chúng ta chọn đáp án là câu A. Rồi chúng ta đi qua ví dụ thứ ba. Hợp chất nào sau đây chứa cả liên kết cộng hóa trì và liên kết ái ảnh? Này đáng lẽ thì để cho thời gian suy nghĩ vài ba giây chúng ta mới làm, nhưng thực tế đây chính là bài học nó khái quát qua để các em có cái khái niệm chung, cho nên là giải nhanh luôn, tốn thời gian đấy. Còn các em nghiên cứu thêm thì có thể lấy bài tập thêm cái chúng ta làm nhé. Rồi đây là liên kết cộng hóa trị và liên kết ái ảnh. Thì các em biết là tất cả các nguyên tố của phi kim á, thì đa phần nó liên kết với nhau, nó tạo bằng liên kết cộng hóa trị hết. Cho nên chúng ta dự đoán cái carbon, hydrogen và oxy này là liên kết cộng hóa trị hết. Cái CH4 cũng vậy luôn. Còn cái tạo bởi kim loại phi kim đây chính là liên kết ái ảnh. Còn lại chỉ có cao H này thôi. Thì chúng ta xét đây. Cái cao H là potassium hydroxide, thì chúng ta thấy là cái kali là potassium này nó cho một electron, thì nó tạo thành cấu hình bền của khí hiếm gần nhất là Á gạch. Oxygen cũng vậy luôn. Như vậy cái oxygen này nó sẽ nhận một E của K cộng này, và nhận luôn một E của H cộng bên này. Xin lỗi, của H. Lúc này nó tạo thành hai cái điện tích 5 là O2 trừ. Kết hợp với cái H cộng này chúng ta ra được một cái nhóm hydroxide, đó là OH trừ. Như vậy lực hút tĩnh điện của hai ông trái dấu đó là hai ảnh trái dấu đó là K thái ảnh K cộng và N thái ảnh OH trừ, thì nó hình thành nên liên kết này là gọi là liên kết đáy ảnh. Đấy. Còn lại bên trong thì nó hình thành theo quy tắc Bát tử, có nghĩa là dùng chung electron. Thì lúc này bên trong này người ta gọi là liên kết cộng hóa trị. Cho nên đáp án của bài này vừa có liên kết cộng hóa trị mà vừa có liên kết ái ảnh, thì chúng ta chỉ chọn câu D thôi. Các em lưu ý trường hợp này ha. Rồi để củng cố sâu sắc hơn, chúng ta xét một bài nó rộng hơn, nhiều chất hơn. Đó là ví dụ thứ tư. Dựa vào giá trị độ âm điện các nguyên tố magnesium, aluminum, bromide, hydrogen, chlorine, nitrogen, dự đoán liên kết cộng hóa trị phân cực, liên kết cộng hóa trị không phân cực, liên kết ái ảnh trong các phân tử sau. Đó, magnesium chloride hoặc là aluminum chloride
hydrogen bromide, oxygen và phân tử hydrogen và ammonia. Lúc này chúng ta tính cái delta G ra, thì lúc này các em thấy là MgCl2 thì các em thấy là 3,16, chúng ta trừ đi 1,31 của magnesium thì ra nó lớn hơn 1.7, như vậy đây là liên kết ái. Tương tự cho aluminum chloride cũng vậy, các em tính cái delta G ra là 1,55, như vậy nó bé hơn 1.7 và lớn hơn 0.4. Liên kết này gọi là liên kết cộng hóa trị phân cực. Tương tự cho HBr, đây là liên kết cộng hóa trị phân cực lớn hơn 0.4 và bé hơn 1.7. Còn lại cái oxygen và hydrogen này, hai cái phân tử này nó liên kết cộng hóa trị không phân cực. Lý do nó không lệch về phía nào hết, nó nằm ở hai cái cực giống nhau. Còn đối với NH3 chúng ta tính delta G ra, nó nằm trong khoảng 0.4 đến 1.7, như vậy là đây là liên kết cộng hóa trị phân cực. Rồi